Hi, xin chào mọi người, mình là Akai. Chào mừng mọi người trở lại với series Akai và chuyện ngoại bút. Ngày hôm nay mình sẽ làm phần cuối và phần 3 của chủ đề về phong cách, style trong ngoại bút. Thì mình làm video dạng này thì giống như là mình đang nói chuyện với mọi người, bàn luận về một chủ đề nào đó. Cụ thể ở đây là ngoại bút, thì mọi người biết mình qua ngoại bút thôi. Thì mình nói như vậy để cho nó đem lại cảm giác liền mạch, cũng như là những cái thông điệp mình nói, những cái điều mình nói là nghĩ ra là nói, chứ không phải là có kịch bản. Ngày hôm nay cho chủ đề style, cho chủ đề phong cách, thì mình được sự trợ giúp từ Ayano của Nhật Bản, của Japan Board của Jap. Thì Ayano là một người quay bút từ năm 2007 và là một thành viên của Jap trong một thời gian dài, cũng như là anh ta đã từng tham gia nhiều CV của Jap Collaboration Video, những cái CV của Japan Board, cộng đồng quay bút Nhật Bản. Thì những CV như Japan, cái series Japan thì nó rất là nổi tiếng so với nhiều người, và những CV khác nữa. Thì mình đã được sự trợ giúp từ Ayano, và hôm nay mình có bài phân tích về style trên tay mình về Jap. Thì đây là một cái văn bản được chính tay Ayano soạn ra, và mình hôm nay để cho tập đặc biệt này mình đã mời Ayano làm người trợ giúp cho mình trong những cái luận điểm, trong những cái suy nghĩ về style, về phong cách nói chung. Và Ayano có một cái phong cách phải nói là rất đẹp, rất tuyệt vời, và mình rất là respect điều đó, rất là tôn trọng điều đó, nên là mình đã mời và cảm ơn Ayano rất nhiều và đã đồng ý giúp cho mình trong cái phần 3 này, trong cái series này luôn. Thì đầu tiên mình muốn nói đến đó chính là style. Thì tại sao nó lại phức tạp? Thì theo Ayano nói là bàn luận về style là vấn đề khó nhất, bởi vì sự đa dạng của style, của phong cách là vô tận, và mình cũng hoàn toàn đồng ý với luận điểm đó. Như nhiều người chơi quay bút cũng đã biết, thì nó quá là nhiều thứ trong bộ môn này. Bởi vậy nó không sai khi mình gọi nó là bộ môn nghệ thuật, bởi vì cái tính sáng tạo của nó rất là cao, và ai cũng có những cách đi riêng, cũng giống như là những họa sĩ, những người làm nhạc, những nghệ sĩ rất là đa dạng, rất là khó giải thích. Thì đó là một thứ rất là tuyệt vời. Thì theo Ayano, thì khi bắt đầu nghĩ về phong cách thì bạn phải cẩn thận về sự hài hòa của toàn bộ cái video của cái FS, là một cái video freestyle, một cái ngồi tự quay như vậy. Thì mình muốn giữ phong cách thì mình phải cẩn thận với cái sự hài hòa của nó, và mình hoàn toàn đồng ý, bởi vì hài hòa đó là tạo nên một thứ gì đó rất là dễ chịu, như là đẹp mắt cho người xem. Và sau đó Ayano đề cập đến là cơ bản mà nói thì bạn cần phải giữ hay là điều khiển được cái sự hài hòa đó. Tuy nhiên thì đôi khi mình có thể phá vỡ sự hài hòa đó, bởi vì một mục đích nào đó thì mình có thể phá vỡ nó. Thì video ngày hôm nay mình, vì sự trợ giúp của Ayano, mình sẽ có để cả phụ đề tiếng Anh ở dưới cho những người xem, những bạn bè quốc tế, để có gì comment và cho lên ý kiến của mình. Và đây cũng chỉ là video talk như bình thường thôi. Tiếp theo đó chính là Ayano có đề cập đến là có những lý thuyết truyền thống để làm ra một cái video quay bút tốt, một cái FS tốt, thì mình sẽ gọi nó là FS từ bây giờ để cho nó dễ hình dung ha. Và cái lý thuyết đó được giải thích bằng lý thuyết đầu, giữa và kết, opening, middle, end theory, một cái lý thuyết đầu, giữa, kết. Mình có thể gọi điều đầu, giữa, kết cho dễ nhớ. Thì Ayano có nói rằng
như là cờ vua vậy, thì nó có nhiều giai đoạn khác nhau. Nếu bạn không thể nghĩ ra ý tưởng để quay thì mình khuyên rằng bạn nên nghĩ nó riêng ra thành 3 phần như vậy. Thì sau đó thì cách dễ nhất để làm ra những đoạn FS hay đó chính là làm những đoạn nhấn, những cái đoạn nó tạo ra một cái ảnh hưởng trong cái quá trình mình hình thành combo. Thì tạo ra những cái đoạn nhấn cho từng đoạn một, cho opening, middle and theory opening, middle and end để kết thúc. Thì đó là cái lý thuyết cơ bản. Và tiếp theo về phần opening, phần mở đầu thì theo như bài phân tích thì đoạn mở đầu nó nên lôi cuốn như là một cuốn tiểu thuyết hay vậy. Vì thế nên đừng làm người xem thất vọng khi chỉ mới nhìn thoáng qua thôi, đừng làm người xem thất vọng. Thì một cuốn tiểu thuyết hay thì tất nhiên mình đọc đoạn đầu là mình cảm thấy nó rất là lôi cuốn, hấp dẫn, thành ra là mình sẽ không bị chán, mình phải tiếp tục. Thì đó cũng giống như là một đoạn mở đầu của một cái combo quay bút vậy. Thì đừng làm người xem thất vọng chỉ mới nhìn thoáng qua. Và ở trong phần mở đầu này thì những trick mới hay những trick mà bạn tự tin, những cái kỹ thuật mà bạn tự tin thì sẽ rất hợp cho đoạn này. Và lưu ý rằng đoạn cao trào nó không nằm ở phần opening. Thì nói combo quay bút hay là một cái FS thì nó lôi cuốn như một cuốn tiểu thuyết, thì đó là một cái cách nói quá hay của Ayano và mình rất là tôn trọng điều đó. Tiếp theo, phong cách thì nó có đa dạng, tuy nhiên thì đây là nhiều hơn về phân tích combo và làm sao để mà nó đem lại một cái cảm giác tốt nhất và đẹp nhất cho người nhìn, người xem. Thì phần ở giữa đó là phần middle, thì là phần thân. Thì phần middle này trở thành phần thân của toàn bộ FS và vai trò của nó là kết nối phần mở đầu và phần kết thúc. Nói đến phần thân thì thực sự một cái combo mình kết nối được phần đầu và phần kết là rất là tốt, và đoạn ở giữa này chính là đoạn liên kết nó. Và cũng phải chú ý đến cái sự hài hòa cũng như là những cái nội dung, những cái chi tiết của nó thì mình sẽ làm ra một combo tốt hơn. Tiếp theo là nó khó để tiếp tục FS khi mà không đổi chiều quay. Vì thế nên đổi ngược chiều, những cái đổi ngược chiều như vậy rất là hữu ích. Tuy nhiên thì lạm dụng nó sẽ làm mất đi sự hài hòa, tức là mình cứ counter như vậy thì mất đi cái sự hài hòa, cái harmony, cái hài hòa. Hay là trong tiếng Nhật là có quan niệm wa, cũng là harmony, hài hòa. Và đoạn giữa này bạn phải lưu ý điều đó, là đừng có làm những cái gì đó lạm dụng quá, làm nó mất đi cái sự hài hòa của toàn bộ cái combo đó ha. Đến cuối cùng thì đó chính là phần kết. Thì tiền hung hậu kết, ý nói mọi thứ kết thúc tốt đẹp dù có nhiều khó khăn. Thì như ở đây nói là all's well that ends well, thì tiền hung hậu kết ha, thì mang cái cao trào đến đoạn kết. Và trong đoạn này thì nhiều spinners, nhiều người cố gắng thực hiện những cái kỹ thuật khó nhất, nhưng sử dụng những cái kỹ thuật khó đó thường dẫn đến việc phá vỡ hài hòa của toàn bộ combo. Nhưng mà những kỹ thuật đơn giản phổ biến lại không phá vỡ sự hài hòa đó, tuy nhiên lại khá là chán và buồn tẻ. Thì đoạn kết này nó nên là những cái gì đó nó hay nhưng mà không quá dễ, cũng không quá khó để không bị phá vỡ đi sự hài hòa. Nếu mà kết hợp được tốt thì mình vẫn có thể giữ được cái sự hài hòa như đoạn đầu, là giữ và điều khiển được cái sự hài hòa của toàn bộ combo. Tuy nhiên thì phải giữ được nó thì nó sẽ rất là tốt. Nếu có thể thì bạn nên phản bội, tức là phản bội lại dự đoán của người xem
để làm họ bất ngờ. Thì theo ý này của Ayano, mình nghĩ đó chính là làm một cái gì đó mình làm tốt, không phá vỡ sự hài hòa, nhưng lại đem lại sự bất ngờ cho người xem. Tức là mình không có expect làm chuyện đó. Qua cái lý thuyết đầu giữa kết, opening, middle and theory, thì Ayano có nhắn gửi một vài điều về những cái suy nghĩ của Ayano. Thì nói rằng vài người có nói thì FS được làm nên bởi những ngón tay chuyển động đẹp mắt. Cụ thể, quay bút nhẹ như RSVP MX hay là Comsa thì phản ánh đến trình độ cao và kỹ năng tinh tế của người đó. Tuy nhiên, nếu thiếu trình độ thì ngón tay sẽ không đẹp mắt, và bạn cần phải luyện tập như một nghệ sĩ múa ballet vậy. Thì cái này rất là hay của Ayano ha. Tất nhiên thì điều kỹ nhất đó chính là bắt chước một ai đó hoàn toàn. Mình nghĩ ở đây là hoàn toàn, chứ tập những cái linkage hay là combo gì cũng không đến nỗi tệ, nhưng mà đừng bắt chước ai đó một cách toàn bộ, đừng bắt chước toàn bộ người ta. Sau đó thì Ayano có trích dẫn lời nói của Hash, một spinner của Jeb cũng đã rất là lâu năm rồi. Thì Hash từng nói thứ khó làm nhất chính là làm kỹ thuật dễ nhất với chuyển động mà công phu đến nỗi không ai có thể bắt chước được. Wow, một cái lời nói rất là ảnh hưởng con người, như là một cái triết lý riêng của Hash vậy. Thì mình thấy điều này rất là hay, rất là tôn trọng Hash luôn. Vì thế nên Hash được tôn trọng bởi trình độ và triết lý của Hash, nên lời nói đó phản ánh nên xu hướng của Jeb. Cụ thể nói là cái style quay VP, quay RSVP, thì Hash với KVP thì phải nói là quá là tuyệt vời. Thì nếu mà nói về cái triết lý đó thì nó rất là sâu sắc và có nhiều thứ để mà mình suy nghĩ. Ayano cũng có nói là học từ video solo video thì rất là bổ ích, cho nên là mình xem đi, go watch it, đi coi nó đi. Tuy nhiên thì không có một luật lệ nào. Bạn có thể làm gì đó bạn thích, nhưng có kiến thức về lý thuyết có thể giúp bạn rất nhiều. Và tiếp theo thì Ayano cũng nói rằng là Jeb thì cho phép sự đa dạng, thành ra là anh ấy không thể nào gần đây không thể nào theo kịp được tiền tuyến của Jeb của những người quay bút Nhật Bản. Nên góc nhìn của Ayano được chia sẻ sau đây có thể cũ và nói lên xu hướng của những thập niên trước. Và cuối cùng thì là lời cảm ơn. Thì ngày hôm nay, phần cuối cùng của về phong cách là phần 3, thì mình đã giải thích và nghiên cứu xong một phần của phong cách, và đây là nhờ sự trợ giúp của Ayano đến từ Jeb. Và bài phân tích này thực ra rất là bổ ích cho những ai mà đang nghiên cứu về style và quay bút nói riêng. Thì về quay bút nói chung thì nó rất là hay, và mình muốn đem lại những cái nội dung đó, những cái bài phân tích nghiên cứu đó, để ai đó chưa biết hay là còn đang tìm hiểu thì có thể có được một cái góc nhìn rộng hơn, một cái góc nhìn chi tiết hơn, cụ thể hơn về style trong quay bút. Thì hôm nay mình đã nói đến lý thuyết và những cái suy nghĩ của Ayano, và sự giúp đỡ đó nó đã đem lại nhiều thứ cho mình. Và mình cảm ơn Ayano rất nhiều một lần nữa đã đồng ý giúp cho mình trong công cuộc nghiên cứu này. Và Akai, cảm ơn mọi người đã xem video này, và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.